Hello? Let's feed the ducks. Eat up so you'll grow fast. The ducks smell a bit, brother. Let's go bathe the duck. Come on, let's fill the bucket with water for a bath. Go take a bath, ducks. I also want to bathe. Anh em định tắm à? Hả? Ôi, có định tắm không? Tôi cho em tắm vào đây à? Ôi trời, ngoài này lạnh lắm con, không tắm được đâu. Vô nhà tắm thôi nhá. Được không? Vô nhà tắm em ba tắm cho nhá. Được không? Vô nhà tắm nhá. Okay, Dad. Ồ, em chạy trước rồi à? Ra đây với bạn mình thôi nhá. Tắm trong này lạnh lắm không?
nhanh thế nhở? Em ngồi đây rồi à? Ồ, nào đi đây nào. Gì đây không? Đi làm ăn à? Bây giờ cho con ngồi đây nhá. Con ngồi đây này, đó, ngồi đây. Ngồi, bà Vịt ngồi đây, ngồi với con nhá. Rồi, bà Vịt ngồi đây với con nhá. Ngồi đợi ba một tí, để ba ra ngoài kia ba lấy sau nhá. Ăn cho ba đưa nhá. Thế ngồi đây đợi một tí nhá. Ra đi lấy khăn ra. Ba thử đến chia ba chậu nhá. Bây giờ em ra chậu này nhá. Rồi cho bạn ghi là chậu to này. Cái màu này rồi cho phía trước. Nhá. Tắm một kia lại nó tắm trong này cũng nóng. Này nhá. Dad, I want to take a bath. Rồi em ngồi đây tắm nhá. Rồi. Đấy, đã chưa? Rồi, đi ra. Chơi đi. Bà tắm cho em à? Vừa tắm vừa ngắm đi ra. Hả? Cho bà Nghi tắm đó. Bà Nghi bắt được gì được. Mày hả biết, bà tắm. Con bơi đi, con bơi đi, con bơi. Bơi. Đúng rồi, bơi đi. Bơi cho ba xem, bơi đi, bơi. Bơi đó. Đi bơi cho ba xem nào. Con bơi xem nào. Con bơi nào, giỏi thế đấy. Bà việc bơi đi con, bơi đi. Nè, em nè, vừa tắm vừa nóng vịt này. Vừa nóng các bạn vịt này. Bạn vịt thế. Nắm này tắm nhanh người ta lên nhá. Đi đâu? Đó. Đấy. Đó. Ủa, ướt người ta. Em làm như thế nào? Đấy, đúng rồi. Rồi chưa? Thì nhưng mà lên nấu gì cho ba đứa ăn nhá. Bơi đi thôi, bơi đi. Rồi, ở đây nào. Đi đến rồi, nó là để đánh con. Đúng rồi chứ. Nha, đúng rồi, đúng nha. Rồi, được rồi nhá. Nào, đi lên hai
25 người thế nào? Rồi, rồi, thế này. Rồi, thế này. Em à. It's so cold. Ồ, ở đây để một tí nhá. Nhá. À, đi ở đây rồi à? Đồ nhé nhá. Rồi, đã đẹp trai quá. Ồ, rồi, đẹp trai rồi nha. Tiếp ôm em nhá, thì ba đưa bác nhịp lên nhá. Nhá. Ồ, con nhìn đây nào. Đó. Con bé em nha. Ồ, đi lên nào. Đi lên nào. Rồi đây. Được, người này xem vịt nhé, để bà bà đóng vịt cho con ăn nhá. Ha. Ok, xong rồi em chờ cho em ăn cái canh nhỉ. Em ngồi xem vịt nhé. Thank you for this meal, Dad. Goodbye!